được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện Phim Cuối Tuần phiên bản 2019. Một năm mới đã đến thì chắc chắn là cũng sẽ có rất là nhiều điều mới sẽ xuất hiện trong chương trình Chuyện Phim Cuối Tuần của chúng ta. Và cái điều mới đặc biệt đầu tiên đó chính là sự xuất hiện của người bạn đồng hành của Quang Bảo, đó chính là đạo diễn Aaron. Ngày hôm nay là anh với em sẽ phải chia ra làm hai phe. Bởi vì có cái phe Việt Nam. Đúng rồi. Cũng có cái phe của nước ngoài. Dạ. Bạn thì đại diện cho phe Việt Nam. Dạ. Còn mình thì sẽ đại diện cho phe nước ngoài. Dạ, mình chỉ là người kết nối và dung hòa thưa anh. Chúng ta sẽ cùng nhau làm quen với tất cả những nhân vật có mặt trong chương trình Chuyện Phim Cuối Tuần nha. Đầu tiên là phía bên người Việt Nam. Chúng ta hãy cùng gặp gỡ diễn viên Mi Xoa. Người đẹp không tuổi Kim Nhã. Chàng diễn viên giờ này rất hot với những MV đình đám G.A. Nguyễn. Chúng ta có một anh chàng điển trai hát cực hay Bảo Kun. Một cô gái vô cùng xinh đẹp, một diễn viên tài năng Thúy Anh. Và dĩ nhiên một anh chàng năm nay bắt đầu có tuổi và hơi già rồi, B-Max. Rồi đến rồi đó mới được. Lúc đầu quay còn trẻ là đang ế mà giờ nhờ chương trình quay xong mà vẫn ế như giờ. Hay. Bây giờ Aaron sẽ giới thiệu bên phe của người nước ngoài. Dạ. Đầu tiên là Sejun là đến từ Hàn Quốc. Yeah. Akari đến từ Nhật. Yeah. Adi là đến từ Ba Lan. Alushka nhưng mà thích gọi bằng tên Việt Nam của mình hơn là Linh, đến từ Nam Phi. Vanessa Lê đến từ nước Mỹ. Và cuối cùng là chúng ta có bạn Uzi đến từ Hàn Quốc. Thật ra một cái chương trình mà có thể nói là từ Á sang Âu rồi từ Đông sang Tây thế này, Thật là kiểu quốc tế. phải hấp dẫn cả. Đúng rồi. Dạ. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu bằng một điều khá là thú vị. Đó chính là chúng ta sẽ có một cái đoạn video clip tên là Lớp học tiếng Việt căng thẳng. Thì chúng ta hãy cùng xem clip ngay bây giờ. Hôm nay chúng ta có một công việc rất quan trọng là chúng ta sẽ tuyển nhân viên để làm việc trong phòng vé của Cinebox. Nhưng mà phải siêu chuẩn đúng không? Đúng rồi, phải ok. đúng chính xác các tiêu chuẩn của phòng vé. Xin mời ứng cử viên đầu tiên. Hey, nhìn rất là nghiêm túc nhỉ? Chào. Xin chào bạn. Chào. Tôi là Shinsuke. Shinsuke. Xúc xích à? Rất bậy bạn. No. Shinsuke. Shinsuke. Yeah, chính xác. Ok. Chinsake. Bên này có Chính vẻ xác không? Cây sake đúng không? Shinsuke. À, Shinsuke. Ok. Shinsuke. Rất vui được gặp bạn. Ok. Nhân viên mình đẹp trai hơn mình là không nên. Phải làm sao bây giờ? Phải sao hả? Yeah hả? Shinsuke. Thế là bạn có thể nói thêm về bản thân mình được không? Tôi là Nghĩa Sĩ Hải đến từ Nhật. Tôi hoạt động ở Việt Nam. Hát. Ồ vậy hả? Hát tiếng Việt. Ồ vậy? Tiếng Việt. Thì bạn có thể hát thử cái câu nào tiếng Việt được không? Ok. Ok, hát thử đi. Thôi rồi, không sao đâu. cũng được, ok. Không hiểu, phát tâm duy nhất. Không hiểu, phát tâm duy nhất. Không hiểu, phát tâm duy nhất. Không hiểu nha. Ok. Very good. Tại sao lại bạn muốn làm việc ở rạp phim? Bán vé. Bán vé. Tại sao? Hết tiền. Hết tiền. Ok. Hết tiền. Hết tiền, ok. Đúng được. Bạn có người yêu chưa? Hiểu. Có người yêu chưa? Rồi. Nếu Shinsuke làm việc ở đây, bán vé ít, phải đi dọn nhà vệ sinh thì sao? Làm được không? Được không? Yeah. Bạn có chịu làm không? Được. Được ha? Yeah. Bây giờ mình mời bạn dọn một chiếc vệ sinh, một nhà vệ sinh được không?
Làm không? Bây giờ thử xem bạn dọn như thế nào, ok? Không được. Không được. Đấy. Không được. Ok, không được. Ở trong đó có mấy cái câu bằng tiếng Việt siêu đặc biệt. Lửa nếp là lửa nếp lằn. Lửa Ok, là ok. lớp lòn lằn lòn ao Đúng rồi. lòng Lòng. lửa nếp là lửa nếp lằn. Yeah. Lửa lén lớp lòn lằn Câu thứ 3. con lươn nó loạn qua loạn. Ok. Hey, đây là tiếng Pháp. Đúng rồi. Vậy Luôn Hey, lươn chính xác lường. lươn Đúng rồi. Ok, đọc lại ha. con lươn nó loạn qua lươn. That's pretty good. Okay. Bây giờ mình sẽ coi một số poster phim và bạn sẽ nói là cái phim này là nói về gì và cái tựa nó nghĩa là gì. Cãi và lãm chiều 5 triệu. bóng hơi nữa. Yêu cao đi chơi với à. Ok. Có bị như thế này bao giờ chưa? Ý ơi Ok. Bây giờ bạn đợi mình ở ngoài một chút. Mình có một cái ứng cử viên khác nữa. Ok. Rồi nói chuyện với bạn đó xong thì chúng ta sẽ gặp nhau lại. Rồi chúng ta sẽ quyết định. Ok. Xin chào. Xin chào bạn. Mấy bạn ngồi. Bạn là ai? Từ đâu đến và tên tuổi? Em tên là Vanessa Lê từ Cali, 31 tuổi. Bạn muốn xin việc là bán vé ở phòng vé ở đây. Bán vé thì lương rất thấp và lại có khi là phải đi dọn vệ sinh này nọ. Thì có vẻ là bạn khó để làm công việc đó đúng không? Không, chắc cũng có anh chàng nào ở đây cũng chịu quét hồ tiêu cho Vanessa. Tránh né công việc nè. Không sao. Bỏ công việc. Vanessa, có người yêu chưa? Dạ chưa. Sao đẹp thế này mà chưa có người yêu? Không có duyên. Vấn đề của bạn nó nằm ở chỗ nào? Có thể không phải vấn đề của Vanessa. Mà vấn đề của cả thế giới à? No, chưa có duyên thôi. Duyên nó đến vào lúc bất ngờ nhất. Tin được việc á, xong rồi duyên nó đến. Nào nó đến. Thì Vanessa đã bán vé cho hai bạn này vô xem phim, nhưng mà họ lại hôn hít với nhau, mà họ thậm chí là ra tiếng động luôn. Thì bạn sẽ xử lý chuyện đó như thế nào? Vanessa sẽ vô đó xong rồi nói là dạ xin lỗi, có khách complain, có một người khách nói là không có thích. Còn nếu mà họ giận lên và nói là ủa tôi mua vé, tôi muốn làm gì có là làm được, tại sao lại bạn làm cho tôi tụt muốn quá vậy? Vanessa sẽ gọi thêm chắc 2-3 người bạn đi chung á để cho hù họ một chút xíu. Thế là cuối cùng có 6 người á. Và chúng ta sẽ thử phát âm tiếng Việt của bạn. Lúa nếp là lúa nếp làng, lúa lên lớp lộng nằng lăng lăng. Lòng nàng lân lân. Lòng nàng lăng lăng. Lân lân. Lân lân. Đúng rồi, ok, đọc lại. Lúa lên lớp lòng nằng lăng lăng lân lân. Ok, very good. Ok, kế tiếp. Con luôn nó luôn qua luôn. Okay. No. Ba từ này ấy, bạn đọc như nhau hết. Nói tiếng Việt phải biết cười ha. Cái này là con lương nó luồn qua lường. Con lương nó luồn qua lường. Ok, good, ok. Aaron với mình sẽ đưa cho bạn mấy cái effect của mấy cái phim. Bạn phải giải thích cho chúng ta. Là cái phim này nó nói về gì? Nó là về cái gì? Hơn papa, dạ con gái. Kia ông này có hai cái, một cái là papa, là thế? một cái là papa, cái kia là cái kia là con gái. Không hiểu gì hết. Ok. Ở ngoài á
Ở ngoài á là nhìn giống như con gái, mà ở trong á là giống như suy nghĩ giống như ông già. Ok. Gái làm Gái làm chiếu mà. Phim này nói về cái gì? cô này đi xin việc làm, xong rồi gặp anh này vô duyên quá, xong rồi cô này cứ tiếp tục làm việc là làm sếp ông này. Ok. Hiểu. Rồi, cảm ơn bạn rất là nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ tới cái phần cuối cùng. Xin mời bạn Shinsuke. Mời bạn ngồi. Chúng ta đã phỏng vấn hai bạn. Bên rạp phim chỉ có thể tuyển được một người thôi. Hai bạn thì sẽ phải nói hay là chứng tỏ bằng cách nào đó tại sao bạn là người tốt hơn để tuyển vô công việc này. Vanessa. Tại vì Vanessa cười rất là nhiều, với lại bán được rất là nhiều vé. Shinsuke. Rất dễ thương. Rất dễ thương. Nhưng mà Vanessa một lý luận với Vanessa kìa. Dễ thương không? Dạ. Con mắt cười. Cảm ơn hai bạn. Cảm ơn. Ok. Rồi. Yeah. Bây giờ biết là Vanessa rồi. Baby Shinsuke. Một, hai, ba. Shinsuke. Coi như là chúng ta đã có một cái đoạn clip mở đầu để mà chúng ta có thể nói là làm hâm nóng cái không khí trong cái khán phòng này. Và chắc chắn rằng là hy vọng rằng thông qua cái lớp học căng thẳng đó chúng ta sẽ đỡ stress, đúng không? Chứ chúng ta đừng căng thẳng theo cái lớp đó giống như Shinsuke đó. Anh Adi, anh bớt ác với Shinsuke được không? Không được. Tại vì Shinsuke dễ thương quá. Adi là một người rất là thích ghẹo người khác. Bản chất của Adi là tấn công và chọc phá. Aaron thì biết rồi. Tấn công người khác thôi, nhưng mà trong tình yêu thì như thế nào? Rồi và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với chủ đề đó chính là thể hiện tình cảm chốn đông người. Có thể là ở trong đây cũng được, có thể là ở rạp chiếu phim hay là ở công viên. Nói chung là có rất là nhiều những cái câu chuyện liên quan tới cái việc là thể hiện tình cảm chốn đông người. Thì chúng ta hãy cùng chờ xem những tình huống ngày hôm nay là như thế nào nha. Và tình huống đầu tiên của ngày hôm nay đó chính là cô là cứ là chúng em hôn cứ hôn. Học trò nào mà ngoan dữ thần ha. Học trò nào thế nhờ? Là ai đây? Đây là ai? Câu chuyện của ai? Vanessa luôn luôn có những bất ngờ. Anh chàng này lúc khi em đi đại học á, em quen anh này khoảng 3 năm rưỡi tới 4 năm. Mà ảnh cưng em giống như em bé. Cái này là gọi là first love của Vanessa. Đúng rồi, bạn chắc 5 năm trước á, sau đó mới quen nhau, gần 4 năm. Lúc đó là giống như đi đâu cũng thương nhau, cũng ôm hôn nhau hoài. Mà Vanessa cứ tỉnh bơ, tại vì Vanessa nghĩ là không ngại gì hết, là mọi người muốn suy nghĩ như sao cũng được hết. Mà có anh này rất là cưng chăm sóc thì Vanessa vui là được rồi. Nhưng mà đó là ở Mỹ hay ở Việt Nam? Ở Mỹ. Ở Mỹ. Việt Nam là chắc bị tát mấy trận á. Nhưng mà cái vụ hôn trong lớp hả? Đúng rồi, là thì ảnh hay dẫn Vanessa đi học. Một hôm này á là hôn hơi lâu một chút xíu, 15 giây, xong rồi bị cô giáo tới la. Cứ tỉnh bơ à. Nhưng mà cô chê vì vượt quá cái mức 15 giây à? Dưới 15 giây thì ok phải không? Dưới 15 giây không? Hóa ra là thế, bây giờ mới biết. Cái phong tục Mỹ nó khác nhỉ. Khác hẳn luôn. Vậy chứ ở Ba Lan sao anh? Ba Lan có được quyền hôn trong lớp không anh? Không, ở trên lớp thì không. Ở trên lớp thì mọi người coi nhau là bạn bè, không được thể hiện quá. Ai cũng biết là mình couple với ai như thế nào ấy, nhưng mà mình không thể làm quá. Bởi vì nếu mà làm quá thì mình người bảo nhìn chúng mày muốn ói luôn. Nhưng năm ngoái về Ba Lan, xưa nhá, lúc mà 16, 18, 20 tuổi có bạn gái thì ok, cũng ôm hôn đủ thứ, không sao, mình có quyền mà. Nhưng rồi 30 tuổi về Ba Lan, ra cái trạm dừng xe buýt, đứng ở đó thấy hai đứa 20 tới nắm tay ôm nhau, sau đó một lúc sau mình đánh cái tình nhăm mắm ấy, lỡ tặng ba sao anh? mới biết đấy là họ ôm nhau, là có hôn nhau ấy, như muốn sau đó vào khách sạn. Nhưng mình chỉ
cái cảm giác trùng người ấy khó chịu dã man ấy. Kinh Mà là, thị. ui mẹ bậy bạ quá, không chút không nổi. Đây Việt hóa rồi. Không phải là Việt hóa. Anh đi anh bị thèm. Một phần là thế, một phần là kêu là ghen thì ghen, nhưng mà biết làm sao bây giờ. Ở các nước khác thì sao? Ở Hàn Quốc thì sao? Như thế nào thì Sejun cũng không biết, nhưng mà Sejun chỉ chấp mấy ngon mà. Ăn đồ ăn cũng chấp mấy ngon đó. À ý là Sejun. Sejun cũng phải chấm mấy triệu. Mới đã. Ăn phải ra tiếng mới đã đúng không? Phải có tiếng đã nó mới. Hôn chút thì được. Nhưng mà hôn lâu thì cũng phản cảm đúng không? Dạ. Ở bên Nam Phi thì sao? Em nghĩ ở Nam Phi giống nước Mỹ, nhưng mà ở Nam Phi nhiều người không có mắc cờ, bởi vì Không có mắc cỡ. Có. Có mắc cỡ hay không có mắc cỡ? không có mắc cờ. Không có mắc cỡ. Bởi vì ở Nam Phi có được một con trai có 5 vợ hoặc là Wow. nhiều vợ. Wow. Một đàn ông có thể. Nam Phi cho phép chuyện đó hả? Có đất mà. Ủa chi Nam Phi không? Nam Phi không? cho bọn Quân hỏi là chi phí đi Nam Phi có rẻ không vậy? Chi phí có rẻ không? Chi phí bao nhiêu? Đi Nam Phi. Ồ vậy hả? Cái chuyện mà hôn nhau nơi công cộng là ở Nam Phi người ta có thường xuyên làm ở đó không? Rồi nhìn Linh là biết có luôn rồi đó, khỏi hỏi. Thì bên Hàn Quốc thì đa số là hôn nhau có cộng cộng nhưng mà cỡ 1 đến 3 giây thôi. Nhưng mà hôn thì hôn miệng chứ không phải là hôn từ, không phải là Từ đâu em, từ đâu? vậy đúng không? Không phải là cái này. Cái tiếng của thấy quá. Ti môi là xong à? Đúng rồi, thì tới đây môi là xong xong rồi. chỉ chào xong rồi kết Trời thúc. ơi, xin lỗi là Hàn Quốc như thế thì Sejun nói sao? Sejun là chấp mấy đạm. Thôi bây giờ phải nghe thử Việt Nam, mà Việt Nam có bao giờ mà các bạn có bao giờ từng hôn người yêu nơi công cộng không? Chị ấy chắc chắn phải có đúng không? Ở chị em thì chắc chắn phải có. Anh nghĩ vậy. Là mặt quy định luôn. Thì có lớp 8 trong lớp. Ghê á. Trong lớp luôn. Trong lớp luôn. Wow. Là làm sao? Có chấp luôn. Chết. Bao nhiêu giây? Lấy tay trước Cô như giáo nào nào? biết. Diễn tả lại. Mình là lén lén hay là... Là kiểu như cô đang ngồi ở trên thì cái bạn đó là kiểu như học giỏi hơn em. Sau cái cô cho qua ngồi kế bên để kèm học. Học chừng 3 ngày. Tự nhiên cô đang ngồi ở trên, cô viết bản cái cô nghe chuột quay hai đứa đang ôm hôn. Wow. 3 ngày mà đã Em bị tấn công mà. Em em nghe bị bị cưỡng hôn hả? em bị cưỡng hôn. Thiệt luôn là Phải nuôi đâu không? mình không có ý định đúng không? Không có ý định nhưng mà nó sướng quá vậy. Không có ý định, không có ý định được. Không, mình Lớp 8 á, không phải hôn đầu. Cool. Không, chị ấy là khỏi nói rồi. Nhưng mà bà nghĩ là đây là một cái vấn đề cũng khá là lạ so với Việt Nam trong cái chuyện mà thể hiện tình cảm nơi công cộng. Mà chúng ta hãy cùng đến với những câu chuyện tiếp theo để coi là có những cái tình huống nào khác nữa. Nụ hôn đầu tiên là ở công viên. nó Công thường là viên vậy mà. dưới tán lá cây hay là công viên ghế đá. Cái ngồi. Câu chuyện của ai? Dạ, của Akari ạ. Của Akari. Anh tưởng em rất là truyền thống mà. Nhưng mà khi đó thì còn 17, 18 tuổi. Cho nên nếu mà ở nhà thì có gia đình. Cho nên là không có chỗ nào mà ở riêng được. Thì cũng giống ở Việt Nam thôi. Không phải là hư mà không có chỗ để hư. Dạ. Công viên lúc đó vắng người hay đông người, là ban ngày hay là ban đêm, là dưới gốc cây hay là trên hàng ghế đá? Buổi tối. Buổi tối. Dạ đúng rồi. Có là không có ai. Khi đó là nụ hôn đầu tiên, cho nên là Akari thấy rất là ngại. Cho nên không muốn làm cái đó. Bao nhiêu giây? Cũng muốn cũng vậy đó. Mà em nghĩ là ở công viên thì có nhiều cây rồi không khí nó tươi hơn nữa, nên là cái cảm giác mà hôn trong công viên thì em nghĩ là trong là trong nhà. Không khí Mà khác hơn nhau. nữa là Với lại ở vô Việt Nam công thì viên buổi tối mà không có ai thì làm gì nữa, thì phải hôn thôi. Nhưng cuối cùng là có bị ai đó nhìn thấy không? Hôn nhau xong rồi thì có một cô đi vào công viên đi bộ ngắm sắc. Dạ đúng rồi, về nhà cái công viên đó là dưới ở chung cư của mình thì thấy cô đó. Trời ơi, có một số người. Mà cô đó có thấy mình không? Có. Có lúc đầu đúng không vậy? Thường mà ánh mắt của các cô mà nội trợ mà đi ngang thấy cặp đôi hôn nhau thường là gì nè? Xách đồ. Biết trong đầu cô nghĩ gì không? Cái gì?
tao chưa có chồng mà mày cứ vậy hiểu không? Nhưng hỏi thiệt, em nói là ở chung cư của em mà, thế là có bà con, có hàng xóm hay là có bạn với lại gia đình em không? Cô ấy là bạn của mẹ. Đi vào công viên thì cô thấy Đúng tay. cái đấy cũng là thì sau khi xong hết rồi thì về nhà Ăn chửi. mẹ kêu cả đi tới đây nói chuyện, có Rồi nói xong. chuyện. Nói liền. Bảo Quân cũng có một cái câu chuyện mới đây luôn nè. Cách đây 1 tuần trước, Bảo Quân có một cái chuyến đi lên Đà Lạt vào lúc 9 giờ tối. Lúc đó Bảo Quân đi chung với một cái đoàn, nằm xe giường nằm và Bảo Quân nằm ở băng ghế cuối. Nhưng chỉ có một mình Bảo Quân đi một mình, còn lại 4 ghế còn lại đều là 2 cặp. Khi mà mình ngồi khoảng tầm 15 phút, xe còn bật đèn thì mình không nghe tiếng động gì cả. Đến khi xe vượt ra khỏi khuất ngoại thành, ngoại thành, đèn bắt đầu tắt, tôi đã bắt đầu nghe thấy tiếng không phải chuột không phải tiếng hấp, đó là tiếng cóc kêu ộp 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 rột rột soạt. Ủa gì lưu tiếng kỳ? Lúc đó Bảo Quân đang nằm thẳng, mình nghe thấy tiếng sột. Mình quay qua, không còn thấy người đâu hết, mền đã trùm kín hết rồi. Mình không biết chuyện gì đang xảy ra nên xoay người sang bên trái, nhìn ra phía cửa sổ. Khoan, nhưng mà sao thì em kể chuyện em BD hẳn luôn vậy? Bởi vậy đi một mình nó vậy đó anh, đi một mình nó vậy đấy. Khi mà mình nằm mình nhìn ra phía cửa sổ, dường như ở trong mền người ta biết mình quay ra hay sao đó. Tất cả những hành động lẫn âm thanh đều to hơn lúc trước. Hết mình hơn. Hết mình hơn nữa. Và cuối cùng chuyến xe đó từ 9 giờ tối đến 5 giờ sáng Bảo Quân không ngủ được. Trường hợp như thế này chỉ có thể có 2 cách xảy ra thôi, giải quyết thôi. Một là bạn phải xin phép tham gia. Hai là phải bắt tài xế dừng lại, mua chai rượu uống vào đi ngủ, ok. Không, em nghĩ cái thứ hai hợp lý hơn đó. Đó, nhưng mà cái chuyện đó phải chuyện của em. Rõ ràng là thể hiện giữa đông người. Đi phản cảm chứ. Giống cái câu chuyện của Akari nè, mới quan trọng nè. Thì mét mẹ rồi sao nữa? Mẹ nói là không thể nào đi nắm tay hôn nhau, không thể nào. Cấm à? Không. Phải nhận khó lắm anh. Vậy thì phụ huynh ngược lại với em rồi. Ba hỏi em là em chừng nào nắm tay con gái vậy? Em chừng nào nắm tay, em chừng nào hôn? Mấy tuổi? Lúc này bao nhiêu tuổi mới được? 17, 18 gì đó. Đó. Chừng nào mới làm. Còn bên đây thì đừng có làm. Ở gia đình mà có con gái khác, có con trai khác, con trai thì kiểu là thôi chơi đi, tuổi này mà còn chưa chơi nữa thì chừng nào mới chơi. Đúng rồi, Con gái là phải giữ mình đó. Đối với Ba Lan và Nam Phi thì sao? Em nhớ khi em 16 tuổi, em rất muốn đi xem phim với một con trai. Nhưng mà em có sợ nói cho mẹ bởi vì Em không muốn nói cho mẹ biết á. không nói cho mẹ bởi vì em biết mẹ không muốn em đi với con trai. Em nói cho mẹ em đi với bạn con gái. Hoặc có một người bạn của mẹ nhìn em và nói cho mẹ em. Cũng giống như thật vậy đó. Và khi em quay lại nhà, mẹ hỏi con đi xem phim với ai hả? Với bạn Melissa. Sao? Không phải là Melissa là bạn nữ. Và mẹ hỏi, mẹ nói bạn của mẹ nhìn thấy con xem phim với con trai. Xin lỗi mẹ. Ủa khóc luôn vậy đó? Sao lại phải khóc? Sao lại phải khóc? Rồi, nước mắt cá sấu. Nó còn một cách nữa rất là dễ, không cần phải Anh Nam Phi, mẹ của em tắm em mà. 18 tuổi chưa? Chưa 18 tuổi, 16 tuổi. Tại sao biết hả? Nhưng mà cương vị là một phụ huynh mình cũng sẽ cảm thấy 16 là hơi sớm. Hai cái chuyện này, cái vấn đề á là gần nhà quá, lần sau đi thành phố khác đi. Rồi. Đa số văn hóa, đa số nước thì cũng sẽ có một cái kiểu truyền thống giống như vậy. Dạ. Nhưng mà giới trẻ nào ai cũng muốn đi ra khỏi cái khuôn khổ đó. Dạ. Vậy thì khi mà ra khỏi cái văn hóa của mình, cái nước của mình thì mình sẽ cảm thấy thoải mái để làm. Dạ, chắc chắn rồi. Đi gay thì sao em? Em
Em có câu chuyện nào cũng ở công viên ghế đá không em? Công viên ba cái chậu quỷ đó em đâu có đi. Chứ em đi chỗ nào? Bất cứ chỗ nào. Mà công viên thì không? Không. Tình nhân là phải ra công viên nắm tay ngồi hôn ABC TZ. Ghế đá đúng không? Không phải, tại vì ai cũng suy nghĩ là hôn nhau rồi vô công viên, cho nên là khi mà bước vô công viên là cũng nhiều người vậy đó. Cũng y chang vậy hết chỗ rồi. Hết chỗ ngồi. Chuyện mà chuyện tình cảm ngoài chốn công cộng thì em rất thích, cực kỳ thích và rất thích. Mà em chỉ cần là nhắm vào những nơi công cộng để mà là mình thể hiện thôi. Và có rất là nhiều lần em đi xem phim với bạn trai, nhưng mà sau đó thì bước ra khỏi rạp em không hiểu phim nói gì hết. 1 tiếng đồng hồ. Mấy 2 tiếng đó. 1 tiếng rồi. 2 tiếng đồng hồ à. Cuối cùng không biết câu chuyện luôn là hiểu 2 tiếng làm gì đâu em. Lại lần nữa là lần sau phải rủ bạn gái đi coi lại lần nữa, chứ mà nếu mà đi bạn trai nữa là phim nó vẫn không hiểu nữa luôn. Nhưng mà ở Việt Nam nha, em không biết là mọi người có từng thấy cảnh này hay không, nhưng mà ở Việt Nam em đi ra ngoài đường thấy rất là nhiều các bạn nam là khi mà chạy xe máy á mà có bạn gái bên ngồi sau mà kiểu là mặc quần đùi á, năng lượng lấy cái tay lấy năng lượng, một tay là have a power, lấy năng lượng á. Kỳ ghét cái kiểu đấy luôn. Sao lại ghét cái chuyện đó? Tất cả mọi kiểu thể hiện tình cảm ở bên ngoài em thấy rất bình thường, nhưng riêng cái kiểu đấy em rất là ghét. Là tại vì người ta rời em không rời lại được người ta. Em rời lại quá dễ luôn. Có nghĩa là em cảm giác là cái động tác đấy khi mà ở ngoài đường nó không có được Ủa thấy bình thường mà ta cứ vậy thôi mà. Trời ơi em thấy có chuyện nè. đúng có luôn, anh thấy luôn nè. Cái này cái chuyện bình thường mà. Hồi bữa em đi đường em cũng thấy nó đang từ đây đúng không? Xong cái tự nhiên dừng cái đèn đỏ, cái mình quay qua thấy thọt trong luôn rồi. Cái này đi chứ anh phải thấy rồi vậy đúng không? Mình đã sống ở Hà Nội 2 năm. Thì Hà Nội có 4 mùa. Thì có mùa đông thì 99,9% người đàn ông mà chở bạn gái thì luôn luôn là nhét tay vào đây. Sau đó là dần lên. Sau đó là bạn gái kéo tay xuống. Ok, mình còn thế thôi. Nhưng bạn gái thì cũng không có hiền lắm, bởi vì bạn gái sẽ nhét tay vào cái túi áo khoác của mình. Xuống. Bình tĩnh lại nha. Đang lái xe. Một là rờ bụng, 2 là ngắt ti. Đúng rồi. Cái chuyện mà thể hiện tình cảm ở chốn đông người ấy, thì nó có rất là nhiều những cái tình huống ngoái âm đúng không? Bảo ơi, đừng nói về cái chủ đề công viên ấy. Dạ. Nếu mà các bạn không nghe cái câu chuyện của mình xảy ra ở Ba Lan ấy, thì là coi như là đã chưa nghe gì hết. Bởi vì Ba Lan ấy nó ngược hoàn toàn với Nhật Bản, với Nam Phi. Lúc 15 tuổi, mình chưa có bạn gái, mình 15 tuổi thôi mà. Một hôm bố mời mình ngồi với nhau, rồi nhìn mình, bà, đi, con có muốn nói gì với bố không? Con không cần ngại. Nhưng mà bố, ý của bố là sao? Này, con 15 tuổi chưa có bạn gái ấy, hay là con thích con trai? Giờ mình bảo bố ơi không có như thế đâu. Thì nó bảo chắc không? Chắc. Ok. Rồi tầm 3 tuần sau mình mới couple với bạn gái đầu tiên của mình. Thế là mình ngồi công viên với bạn ấy, cứ ôm nhau. Thế là bạn của bố đi ngang qua, thế kìa, ơi chào con. Chào bác. Rồi ông thì cười nhá, chào nhá. Tối hôm đó bố cứ mở cửa ra, con bố ngồi xuống làm chai bia với bố. Bố rất tự hào. Vậy là coi như là cứu hình ảnh của mình trong mắt của bố mình đấy. Không phải, kiểu như là chào mừng con đã đến với thế giới này. Con đã lớn rồi. Coi như nãy giờ cũng là có rất là nhiều cái trường hợp bị bắt gặp ở công cộng ha. Nhưng mà có ai bị bắt ở nhà chưa? Phát hiện ở nhà đang đúng không? hung nhau ở nhà kiểu. Em cũng có luôn hả chị ơi? Có chứ anh. Trời ơi, chị ấy mà. Chiến trường nào cũng có. Chiến trường nào cũng đã từng đổ máu. Hôn 22 năm. Sao con bị bắt gặp như thế nào? Thì vừa mở cửa ra cái mẹ mở cửa ra vừa thấy cái Sao lại thở dài? không biết. Lần đầu tiên trong đời thì đang xong cái nghe tiếng có mở ra cái nhìn lên, hai đứa nhìn lên. Thì bạn kia thì cứ che mặt lại, cái mình nhìn lên cái mẹ đóng cửa nhẹ nhàng cái cạch rồi xong cái lúc bạn gái về xong xuống cái sao con, sao cảm giác như thế nào? Cũng được.
chừng tao đó. Có không? Lần đầu tiên đời. Năm năm mấy tuổi? Đó là khoảng năm nay 10 9 tuổi. không, 9 tuổi. Nó lớp 9 rồi, nó lớp 9 rồi. Sejun có không? À Sejun không có bị bắt đâu. Sejun thì rất là dâu kín, rất là giỏi. Em không bao giờ bị bắt. Nhưng mà bố mẹ sẽ cứ hỏi tiến độ của tình yêu của con thì thế nào rồi, nụ hôn có chưa, rồi nắm tay thì làm sao. Cái gì nó cũng có cảm giác thú vị riêng của nó hết trơn á, đúng không ạ? Bây giờ mình coi câu chuyện tiếp theo đi. Đang cao hứng trên thuyền dịch thì bị phá đám. Cao hứng thì Này, ai hư như thế? Dịch hả? Đi đạp dịch hả? Cái này chắc là ở Việt Nam rồi. em thắc mắc nha, trên thuyền dịch tức là con vịt nó có 2 người thôi mà, vậy sao phá được, không lẽ nhảy vô? Bây giờ nghe kể câu chuyện đi, bây giờ câu chuyện của ai nè? Câu chuyện này là của Misa. Chị đúng người luôn. Trời ơi. Thì giống như em nãy em có chia sẻ là em nói là người rất là thích thể hiện tình cảm nơi công cộng. Thì cái anh này em quen thì là anh lớn hơn em rất là nhiều tuổi, mà ảnh ở nước ngoài rất là lâu. Khi mà ảnh quay về Việt Nam, ảnh nói là anh nhớ hồi nhỏ đi đạp vịt, xong rồi em mới dẫn anh đi lên trên Đà Lạt chơi. Thế là 2 người dẫn nhau xuống hồi đạp vịt, đang đạp vịt trời xanh rồi mọi thứ rất là đẹp. Rồi em ngồi nắm tay nhau, thế là xong hôn nhau, rồi em đạp nhau ra đạp vịt. Đạp nhau luôn. Đạp nhau. Trời ơi, tưởng tượng được không? Rồi em đạp vịt đi ra cái giữa hồ, từ đằng xa có 2 con vịt khác tiến tới. Xong em thấy là cái hướng đi của người ta gần vô mình rồi, cái em thấy nghi em thôi đạp qua chỗ khác. Xong ta nhảy lên thuyền. 2 con vịt đó chuyển hướng sang bên hướng của em. Thì đây là cái hồ lớn, cái khu này nó đông người, còn đây là khu ít người. Thì em đạp quay ngược lại thì sẽ vô khu đông người nữa thì rất là kỳ. Thế là chịu thôi, không còn đường khác, tự nhiên 2 con vịt đi hướng từ này mà mình không quay đầu lại được liền. Em nghĩ là chắc người ta đi chơi đạp vịt bình thường thôi. Rồi em quay sang tiếp tục nắm tay nhau, hôn nhau, xong rồi vuốt tóc cho nhau các thứ. Thì trên thuyền nó một tiếng nhẹ lên, Misa kìa. Xong bắt đầu là giơ máy chụp hình lên. Xong rồi đâu em mới sợ quá, anh kia mới đạp vịt lái qua bên đây thì con vịt từ đằng kia chạy tới giơ máy chụp hình lên tiếp. Nhảy xuống hồ luôn. Chị Misa. Là 2 đứa ngồi chết cứng trên con vịt luôn, và em không biết là tụi em bị quay từ lúc nào, tại vì khi mà tới nó là thấy là mọi người đã giơ điện thoại lên hết rồi. Chính vì là ở Đà Lạt thì mới bị như thế. Mình gợi ý cho bạn nhá, lần sau muốn làm gì đó trên vịt thì ra Hà Nội, Hồ Trúc Bạch có một gốc cây. Ở dưới đó có rất nhiều con vịt, kiểu là đỗ vào ấy, mà con vịt nào cũng ít. Cho nên ở đó thoải mái, không ai để ý đến ai hết luôn. Con vịt á, nó đạp hoài á, nó mệt, nó xuống cây xong rồi nó đang thở. Hóa ra là thế. Sông hồ nó nhấp nhô thôi, nó nó làm gì đâu. Như vậy là có ai bao giờ mà trên vòng đua hay chưa? Cái ring á. Rồi đó là cũng lâu rồi, khoảng 5 đến 6 năm trước. Thì lúc mà bạn gái đi với bạn gái đi chơi á, ở Hàn Quốc thì có nhiều công viên kiểu đi chơi rồi có nhiều cái lớn cái nhỏ, thì cái đó cũng lớn. Tốc độ em lúc mà xem thì tốc độ này cực kỳ chậm, cho nên là mình có thể hôn được nhiều. Xong rồi mình với lại dẫn bạn gái đi đến đó. Xong rồi đầu tiên là lúc mà ở dưới á, chứ có lên á là người ta sẽ thấy, cho nên là chỉ nói chuyện thôi. Xong bắt đầu nó lên tới ở giữa rồi đó, bắt đầu khác. Tại vì đâu có thấy ai đâu. Rồi bắt đầu lên đây là tiếp tục. Ok, ngừng lại xong rồi nói chuyện, xong về. Cuối cùng á là cái thuyền vịt là được gọi là nơi riêng tư hay là công cộng? Bởi vì thuyền vịt thì chỉ có 2 người trên đó thôi. Tùy mình dừng lại ở chỗ nào thôi. Xa mọi người thì nó sẽ là riêng tư. Còn nếu mà mình vừa bơi vừa chạy ngang qua vào chiều thứ Bảy hoặc là Chủ nhật mà cả gia đình với con đi lại ấy, thì coi như là đây là rất là công cộng. Nếu mà bị bắt á là không được, mà nếu mà không bị bắt thì được. Nói chung là chuyện của 2 người thì 2 người biết là được. Ok, nhất trí, cái gì không cấm thì mình cứ làm. Câu chuyện tiếp theo. Vào rạp chiếu phim được xem phim miễn phí. Vậy là Misa bị người khác bắt gặp. Người khác nhìn Em hả Misa? em nghe kể coi có phải chúng với em không, chứ nhiều em cũng không biết nữa. Dạ ra đi. Wow. Năm 2010, mình là sinh viên ở Hà Nội. Lần đầu tiên trên lãnh thổ Việt Nam, mình đã đi xem phim ở rạp chiếu phim. Mình cứ ngồi tập trung vào cái phim hành động mà.
Thành thư như ồ thế à, ôi giời. Mà phía sau lưng của mình ấy, nghe cái tiếng này. Ok, thì là mình quay đầu lại, mình nhìn phát, liếc mắt. Hóa ra hai đứa mới có nắm tay và hôn nhau. Ok, không sao. 2 phút sau, nghe cái tiếng nó cứ xoa xoa. Mi xoa phải không? Nhìn này là xoa là hôn nhau như này. Lúc đó mấy cái dạp chiếu phim ở Việt Nam ấy chưa có cái sweet box gì hết, thế là họ phải chịu khổ lắm ấy mà mới làm như thế được. Thế là ôm nhau hôn nhau. Ok, không sao, mình vẫn tập trung vào ấy. Rồi thôi kệ. Ok, Anh vẫn tập trung được là anh hay đó. 5 phút sau nữa nghe cái tiếng rung. thấy hai đứa nó cứ khoác cái áo khoác vào ấy. Thế là mình cứ nhìn cuối phim ấy, người ta bật đèn, mình quay đầu lại ấy, hai đứa cứ nhìn. Mình thì cứ ra ngoài, ok. Thế là các bạn phải hiểu này, mình chỉ trả tiền một vé thôi mà được xem 2 phim, mua một tặng một đấy. Hơi lố. Cái này thì có thể là bất hợp pháp luôn. Nhưng mà nó hơi bị cross the line nha. Đúng rồi. Nó hơi bị quá đà. Chắc là do ngày đó là dạp chiếu phim có khuyến mại cho sinh viên nên vé xem phim nó rẻ hơn 1 tiếng đồng hồ ở khách sạn. Ê, nhưng mà em thắc mắc nha, nếu như mà mình rơi vô cái hoàn cảnh giống như anh đi, mình sẽ làm gì trời? Y chang luôn. Em sẽ tiếp tục tập trung vào phim. Là mình có coi phim được nữa hay không, hay là mình em có chắc quay xuống em xem luôn. Em xoay người ra. Đâu phải lúc nào cũng mình quay người qua chuyện như thế đâu, đúng không? người thành việc thật hả? Thực sự luôn á. Bây giờ em hỏi thử nha, mọi người có thừa nhận cái chuyện là khi mà mình thể hiện tình cảm ở những cái chỗ mà nó hơi sneaky một chút xíu, nó hơi lén lút một chút xíu thì cảm giác của nó sẽ được thích hơn không? Đúng rồi, thích hơn. Đối với Đúng bạn không? bè thì có rồi. Bao nhiêu người đồng ý thích hơn? Bao nhiêu người đồng ý chuyện đó thích hơn? Ghê dạ. Hai tay luôn. Rồi ở đây là có bao nhiêu người cũng từng gặp cái tình huống giống Nha đi? Có ai gặp cái tình huống giống Nha đi chưa? Là cũng ngồi trong rạp chiếu phim rồi. Có, nhưng mà không có nghe tiếng. Chưa tới cái tiếng đó hả? Đúng rồi, em không có nghe tiếng đó nhưng mà tiếng trước thì em nghe rồi. Bảo Gun nè, sao có gì đó em? À là em là cặp đôi đó đúng không? Không phải không. À, Vậy còn anh Bảo sao anh? thật ra Bảo thì từng có một lần là hồi đó nhỏ xíu mà lúc đó mới lớp 10, 11 gì à, cũng 16, 17 tuổi. Có một cái lần là đi qua nhà cái bạn gái mà mình thích, bữa đó là biết là mẹ bạn không có ở nhà cho nên mới qua. Nhưng mà kiểu hồi đó rất là run, hiểu không? Qua xong rồi trời, bây giờ không biết chuyện nào bác về để mà lo. Không có thoải mái. Không có thoải mái, nó bị căng thẳng lắm. Nó bị hai đứa cũng len nắm tay rồi cũng tại vì cũng có bắt đầu là có first kiss. Là first kiss tức là có hôn nhau như thế. Đùng một phát là nghe tiếng chìa khóa mở. Ổ khóa mở. Mày xong rồi. Xong rồi. Mày bỏ học bài. Bài vô tủ. Bán vô tủ luôn. Đúng rồi. Diễn viên. Em bay bán vô tủ ngồi luôn. Mẹ vừa lên lầu một cái, bay thẳng ra cửa liền. Bạn gái mở cửa xong bay ra ngoài liền. Thì cực kỳ gây cấn luôn chứ không phải đùa. Tại vì chỉ cần mình lỡ bị bắt một cái thôi. Tại vì là hai đứa là học chung, phụ huynh cũng biết nhau, mà chỉ cần mà bị một cái là bây giờ mẹ có biết rồi thì thôi mày đừng buồn con nhé. Bây giờ lớn rồi đúng không? Nhưng mà cuối cùng mối tình đó như thế nào? Thì cũng được khoảng 4 năm. Nó cũng là một trong những cái trải nghiệm, một kỷ niệm rất là vui. Nó cái cảm giác mà bị kích thích là có, nhưng mà quan trọng là chúng ta phải biết rằng chúng ta đang ở độ tuổi nào, rồi đang ở nơi đâu. Nhưng mà em nghĩ là ngày hôm nay chúng ta chia sẻ với nhau rất là nhiều câu chuyện thú vị. Bây giờ chúng ta thử bình chọn câu chuyện ngoài ấn tượng nhất nè. Cá nhân em thấy hôm nay cái câu chuyện mà ấn tượng nhất đối với cá nhân em là câu chuyện của anh Adi. Nghĩa là ngày hôm nay rất là vui. Thật ra là một cái chủ đề mà đúng như là cái tên của chương trình là chuyện phím cuối tuần. Chúng ta có thể ngồi đây và thoải mái trò chuyện với nhau rất là nhiều những cái câu chuyện liên quan vào những cái chủ đề khác nhau. Thì rất là cảm ơn một lần nữa các bạn nước ngoài. Các bạn đã có chia sẻ những câu chuyện rất là thú vị. Xin được cảm ơn các bạn Việt Nam. Càng ngày tôi thấy là các bạn bắt đầu cởi mở nhiều hơn. Xin cảm ơn các bạn khán giả và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc của chương trình là vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Các bạn có thể xem lại trên kênh YouTube của MTV và cổng thông tin Love TV. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào. Bye bye.